Let's talk about what influence is. Thế thì đầu tiên chúng ta nói đến tầm ảnh hưởng là cái gì? Because leadership is influence, nothing more or nothing less. Bởi vì lãnh đạo về bản chất là sự ảnh hưởng, không hơn, không kém. And often when people talk about leadership, they think of a certain position, a certain title, a certain job that they might have, and they think that that's leadership. Và khi người ta nói đến lãnh đạo, người ta nghĩ đến một cái công việc, một cái chức vụ, một cái vị thế gì đấy cụ thể. But the ability to influence people is what makes leaders great. Nhưng cái khả năng làm gây ảnh hưởng lên người khác mới là điều tạo nên sự vĩ đại của những người lãnh đạo. And in chapter 1, I talk about how to increase your influence with others. Và trong chương 1 thì tôi nói đến việc cách để tăng sự ảnh hưởng của mình đến người khác. And what's beautiful is, as I teach this to you, you will be able to increase your influence with your family, your community, your business, your government. You'll be able to become a more influential leader. Và điều tuyệt vời là với những điều tôi dạy cho các bạn sẽ trở nên là một người có tầm ảnh hưởng hơn với gia đình, với cộng đồng, với chính phủ, với xã hội của bạn. Bạn sẽ trở thành một người lãnh đạo tuyệt vời và có tầm ảnh hưởng lớn hơn rất nhiều. There are 5 levels of influence that I want to walk you through, and I'll begin with the lowest level and go all the way up to the top. Và có 5 cấp độ lãnh đạo, 5 cấp độ ảnh hưởng mà tôi muốn chia sẻ với các bạn, và tôi sẽ bắt đầu từ dưới và sau đấy tôi sẽ đi lên tít ở trên. The first level, which is the lowest level, is known as the position level. Cấp độ thấp nhất được biết đến là cấp độ vị trí. This is where we all began. We get a title, we get a position that says, okay, we get to lead. Và đây là cái cấp độ đầu tiên, là chúng ta có một cái chức vụ, một cái vị trí mà ở đấy nó nói cho chúng ta biết rằng ok, tôi có quyền được dẫn dắt lãnh đạo. Now, sadly, most people, when they get the position of leadership in an organization, they think that makes them a leader. Và đáng buồn thay, có rất nhiều người khi mà họ có cái vị trí lãnh đạo trong công ty thì họ nghĩ rằng điều đấy làm họ trở thành lãnh đạo. What I share with people is this: the position of leadership is a good place to start, but it's not a good place to stay. Cái chỗ mà tôi nói với mọi người là gì? Cái vị trí lãnh đạo đấy là cái chỗ rất tốt để bắt đầu, nhưng nó lại không phải là cái chỗ đủ tốt để mà chúng ta ở lại mãi. So as I began my leadership journey, I started with a position. I started with the title, just like probably you did. Thế thì khi mà tôi bắt đầu, thì tôi cũng bắt đầu ở một vị trí, bắt đầu với một cái chức vụ, và tôi nghĩ rằng bạn cũng tương tự như vậy. But very quickly, if we have just a leadership title without influence, we find that it becomes very small and very limited. Vậy thì nếu như tất cả những gì chúng ta có chỉ là một cái vị trí lãnh đạo trên giấy tờ không thôi, thì chúng ta sẽ phát hiện ra rằng nó rất là nhỏ bé và nó rất là hạn chế. I often say the position doesn't make the leader, but the leader makes the position. Tôi thường nói, cái vị trí không làm nên người lãnh đạo, mà chính người lãnh đạo mới làm nên cái vị trí đó. Now, what's wonderful about a leadership position is it gives us an opportunity to practice leadership. Và cái điều tuyệt vời về vị trí lãnh đạo này là nó cho phép chúng ta có cơ hội được tập luyện làm lãnh đạo. And the way we develop as leaders and become better leaders is by practice. So this positional leadership level is a good place to let us get started, but it's not a good place to just stay. Vậy thì cái điều tuyệt vời về vị trí lãnh đạo này là cho chúng ta thời gian và cái cơ hội để tập luyện để trở thành lãnh đạo. Thế nên có thể nói nó là một cái vị trí tuyệt vời để bắt đầu, nhưng nó không phải một vị trí đủ tốt để mà chúng ta ở đấy. I've spoken in over 100 countries of the world. Tôi đã phát biểu ở hơn 100 quốc gia trên toàn thế giới. And I have found this is the biggest mistake that leaders make. They think that a position of leadership makes them a leader. Và đây là cái sai lầm lớn nhất mà những người lãnh đạo thường mắc phải. Họ nghĩ rằng cái vị trí lãnh đạo biến họ trở thành một lãnh đạo. Today we're going to learn that there is so much more to leading people than just having a job, a title, or authority. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ học rằng là để mà lãnh đạo một nhân sự của mình thì nó còn cần nhiều hơn rất nhiều, chỉ đơn giản là một công việc,
một vị trí, một chức vụ, một cái thẩm quyền không thôi. And what I'm going to do is I'm going to help you build on this platform of a positional leader to be a much more effective and productive leader. Và cái tôi sẽ giúp cho các bạn đó là chúng ta sẽ xây dựng trên cương vị là một lãnh đạo làm thế nào để mà chúng ta trở thành một người lãnh đạo hiệu quả và hiệu suất hơn. The greatest challenge with just being a positional leader is that your influence is limited and people will only give you very little. Và cái giới hạn trong việc là một người lãnh đạo theo vị trí này đó là tất cả những gì chúng ta làm nó rất là giới hạn và người ta trao đi đến chúng ta rất ít. When people follow you because they have to, which is what happens to a positional leader, they always ask themselves, how little do I have to give that leader to keep my job? They're always thinking about minimal, not maximum. Bởi vì khi mà bạn làm người lãnh đạo theo vị trí này thì những người đi theo sau bạn, họ không theo sau bạn bởi vì họ có thấy bạn tuyệt vời mà bởi vì đấy là cái công việc nghĩa vụ của họ và họ sẽ luôn nghĩ rằng là tôi cần phải tuân thủ tối thiểu bao nhiêu với con người này để mà tôi giữ được công việc của mình. For example, I can always tell when a company is very positional in their leadership. Và ví dụ như là tôi luôn luôn có thể biết được khi nào mà cái công ty nó luôn luôn là mang tính chức vụ của họ tương đối theo cái chức vụ không thôi, người lãnh đạo của họ chỉ theo chức vụ không thôi. In the United States, many companies, the quitting time is around 5 p.m. Và ở Mỹ rất nhiều công ty thời gian đi về tan làm là 5 giờ chiều. If the company is positional in its leadership, usually about 4:30, 30 minutes before they're supposed to leave, they start clearing their desk. Nếu như mà một công ty người lãnh đạo của họ chỉ là lãnh đạo theo đúng chức vụ mà thôi thì tầm 4 giờ 30 tức là 30 phút trước giờ về là nhân viên đã bắt đầu gom đồ hết rồi. And about 4:40 in the afternoon, they're going around the office saying goodbye to all their friends. I'll see you tomorrow. Và 4 giờ 40 họ bắt đầu đứng dậy đi vòng quanh văn phòng và nói tạm biệt với bạn của mình và nói hẹn gặp lại ngày mai nha. And then they maybe they go to the restroom and they do other things, but they've already stopped working even though it's not quitting time. Và họ đi vào toilet hay là họ làm 1 tỷ lẻ một thứ khác nhưng mà họ ngừng làm việc lại mặc dù vẫn còn chưa đến giờ về. So about 4:55, they're back at their desk, but they're not working. They're getting ready to head to that exit as soon as they can. Và vào tầm 4 giờ 45 thì họ quay lại bàn làm việc nhưng không phải để làm việc mà là họ chỉ đang sẵn sàng chỉ chờ đến cái giờ về một phát là đứng dậy đi về luôn. Now, what has happened to an organization like this? Thế thì chuyện gì xảy ra với những tổ chức như thế này nào? It is positional in its leadership. Là cái And the người lãnh đạo của họ weakness- chỉ về chức vụ mà thôi. And the weakness of positional leadership is always that people give you the least amount of their effort. Và cái điều vấn nạn lớn nhất với những người chỉ có lãnh đạo theo chức vụ, những tổ chức chỉ có lãnh đạo theo chức vụ đó là người ta sẽ trao cái công sức của họ ở mức tối thiểu. And the reason for that is people follow you not because they want to, they follow you because they have to. Đó lý do là bởi vì người ta đi theo bạn, đi theo người lãnh đạo là bạn không phải bởi vì người ta muốn theo mà là bởi vì người ta phải theo. So being a positional leader is where we start, but we don't want to stay there. Vậy thì là một người lãnh đạo theo vị trí là nơi mà chúng ta bắt đầu nhưng chúng ta không muốn ở đấy mãi. The second level of leadership influence Cấp is độ thứ hai based trong tầm ảnh on hưởng của người lãnh đạo is based on relationships. nó dựa trên mối quan hệ. On this level, you already have your position of leadership, but you also have a desire to help people and you have a relationship with them. Ở cấp độ này chúng ta đã có cái khao khát để mà giúp người ta, chúng ta đã là có vị trí lãnh đạo rồi nhưng mà đồng thời chúng ta cũng có cái khao khát để mà giúp đỡ người khác và chúng ta có mối quan hệ với họ. And it's in this leadership culture that work begins to be fun. Và chỉ có ở trong cái trường phái lãnh đạo, cái phong cách lãnh đạo này thì công việc nó mới bắt đầu trở nên vui vẻ hơn. You see, the leader now enjoys working with the people, enjoys the work, and they enjoy being together. Và các bạn thấy rằng những người lãnh đạo ở trong vị trí này thì họ thích làm việc cùng nhau và họ thích được có dành thời gian ở bên cạnh nhau.
And this is the biggest difference between level 1 and level 2. I don't want you to miss this. Và đây là sự khác biệt lớn nhất giữa những người ở level 1 và level 2. Tôi không muốn các bạn bỏ lỡ điều này. Level 1, the position level lacks energy. Về cấp 1 thì cái người ở vị trí lãnh đạo không thôi thì họ thiếu năng lượng. But as soon as we get to level 2 and we begin to have good relationships with people, the first thing that happens is people begin to be energized. Và cái ở mức cấp độ 2, ngay khi chuyện này xảy ra thì điều đầu tiên xảy ra đó là người ta bắt đầu được truyền năng lượng. And companies become great because the people love their job, love what they're doing, love the people they're working with, and there's a lot of energy within the organization. Và cái điều này đó là khi mà năng lượng bắt đầu người ta thích công việc người ta làm, thích nơi là người ta làm, và sau đấy người ta bắt đầu có nhiều năng lượng trong những cái công việc hàng ngày mà người ta đến. So here's the question that we all have to ask ourselves today. Thế thì cái câu hỏi mà chúng ta cần phải đặt ra cho tất cả mọi người ngày hôm nay là gì? How do I become a level 2 leader? Làm thế nào để tôi trở thành người lãnh đạo ở level 2? How do I develop relationships with people in such a way that it increases the energy level and people want to come to work and do their work well? Và tôi sẽ phải phát triển cái mối quan hệ của mình với những người khác xung quanh thế nào để mà họ có cảm năng lượng của họ được tăng lên, họ muốn đến nơi làm việc và họ làm tốt khi mà họ đang có mặt ở công sở. So let me give you a main characteristic of a relational leader. Và để tôi cho các bạn biết một cái phẩm chất chính nếu phải có của một người lãnh đạo theo có quan hệ. Instead of always giving direction, they ask questions. Đó là những người thay vì luôn luôn ra lệnh, ra chỉ thị thì họ đặt câu hỏi. Level 2 leaders know that you have to find your people before you can lead your people. Người lãnh đạo ở vị trí này, họ level 2 này biết rằng là chúng ta phải tìm nhân sự của mình trước khi chúng ta có thể lãnh đạo nhân sự của mình. So they walk very slowly through the crowd. Thế nên là họ đi bộ rất chậm rãi xuyên qua đám đông. And here's what they do. They listen, they ask questions, they listen, they learn, and then they lead their people. Và cái họ làm là gì? Họ đi chậm rãi qua đám đông, họ hỏi, họ lắng nghe, họ nghiên cứu, họ học tập, họ hiểu rồi thì lúc đấy họ mới bắt đầu lãnh đạo. This lifts the energy level of the workplace. Điều này nó nâng cái mức năng lượng của nơi làm việc lên. In my early years of leadership, I made a real mistake, a terrible mistake in the fact that I wasn't a relational leader. I was more directional. Và trong những năm đầu lãnh đạo của tôi đã mắc những sai lầm rất lớn. Tôi không phải là một người lãnh đạo theo quan hệ mà tôi là một người lãnh đạo theo chỉ thị. I had a vision for my company and I knew where I wanted to go. And so I just constantly pointed in the direction, said, let's go. Tôi là người lãnh đạo của công ty, tôi biết phương hướng mà tôi muốn công ty tiến đến. Và là người lãnh đạo tôi cứ chỉ tay về cái phương hướng đấy và tôi bảo là đi thôi. As I matured as a leader, I discovered that there's a much better way than giving direction, and that is relating to your people by asking them questions. Và khi mà tôi lên đến cái cấp độ lãnh đạo cấp 2 và lãnh đạo về quan hệ này thì tôi mới phát hiện ra rằng có một cách tốt hơn nhiều để mà lãnh đạo những người của mình, đó chính là tôi liên hệ với họ, tôi tương quan với họ, tôi hiểu họ để mà tôi chỉ ra được phương hướng phù hợp cho tất cả mọi người. And here's the value of asking questions. Và giá trị của việc đặt câu hỏi là ở đây. If we do not walk slowly through the crowd, ask questions and listen, our leadership will be filled with assumptions. Nếu như chúng ta không đi chậm rãi qua đám đông, đặt câu hỏi để làm rõ, sau đó mới đưa ra những cái chỉ thị lãnh đạo của mình, thì cái việc lãnh đạo của các bạn nó sẽ lấp đầy những cái mặc định mà tự bạn cho là đúng. And assumptions are not a positive quality of a leader. Và những cái mặc định này nó không phải là một phẩm chất tích cực của một người lãnh đạo. If I lead by assuming I know where you are and assuming I know what you want and assuming I know what your motives are, I will so many times miss great leadership opportunities.
Bởi vì nếu như tôi lãnh đạo và trong khi mà tôi đang mặc định rằng tôi biết bạn đang ở đâu, tôi mặc định tôi biết bạn đang muốn gì, tôi mặc định tôi biết cái yếu tố động lực của bạn là gì, thì chính bản thân tôi đã bỏ lỡ rất nhiều cơ hội để trở thành một người lãnh đạo tốt, tuyệt vời, vĩ đại hơn. So the level 2 leader is relational and has a great desire to understand his or her people, find out what their perspectives are, and then lead them according to who they are and how they feel and how they think. Và người lãnh đạo ở cấp độ 2, người lãnh đạo theo mối quan hệ là những người họ rất có một cái khát khao, một cái nhu cầu, một cái mong muốn được hiểu rõ những nhân sự của anh ấy hoặc chị ấy hơn, để rồi dựa vào những hiểu biết đấy bắt đầu lãnh đạo dựa theo cái góc nhìn, cái hiểu biết, cái suy nghĩ của những người dưới trướng mình. This leadership style is much different than many people are accustomed to. Phong cách lãnh đạo này nó rất khác so với lại những cái phong cách lãnh đạo mà mọi người đã quen thuộc với. So I would encourage you, if you want to know more about how to ask questions and have this type of relational style with your people, Và tôi khuyến khích các bạn rằng là nếu như mà các bạn muốn đặt câu hỏi nên các bạn muốn có cái mối quan hệ như thế này, muốn có cái hiểu biết như thế này với những nhân sự của mình. I wrote a book called Good Leaders Ask Great Questions. Tôi viết một quyển sách tên là Lãnh đạo tốt, hỏi những câu hỏi hay. In this book, I talk about questions I need to ask myself as a leader, Trong quyển sách tôi viết những câu hỏi mà tôi phải tự hỏi bản thân mình khi làm lãnh đạo. questions I need to ask my team, Những câu hỏi tôi phải hỏi đội nhóm của tôi. questions I need to ask my customers. Những câu hỏi tôi phải hỏi khách hàng của tôi. This is a book that will teach you how to ask good questions because here's what I know. Great leaders ask great questions. Và quyển sách này dạy cho bạn hỏi những câu hỏi, đặt ra những câu hỏi hay như thế nào, bởi vì một điều tôi biết đó là những người lãnh đạo vĩ đại là những người có những câu hỏi vĩ đại. So we've talked about two levels of influence so far in a leader's life. Vậy thì đến bây giờ chúng ta đã nói đến 2 cấp độ ảnh hưởng của người lãnh đạo. Level 1 is the positional level where we have a job description and a title. Mức độ đầu tiên chỉ đơn giản là chúng ta là lãnh đạo theo chức vụ, là chúng ta làm người lãnh đạo theo định nghĩa, theo cái vị trí công việc của chúng ta có mà thôi. Level 2 is about relationships and beginning to listen to the people and begin to develop a team that loves to share ideas and work together. Cấp độ thứ hai là mức độ quan hệ. Ở cấp độ lãnh đạo theo có quan hệ, chúng ta hiểu biết những cái nhân sự của chúng ta đang nghĩ gì, đang cảm thấy như thế nào và bắt đầu phát triển một cái đội nhóm mà ở đấy họ yêu thích nơi làm việc, họ cũng muốn chia sẻ và họ có thể chia sẻ những ý tưởng của mình. Shared thinking is one of the Tư duy best chia ways sẻ, to chia sẻ think tư duy là một trong because những you cái see, cách tốt nhất để tư duy. if I sit down with you Bởi vì các bạn thấy nếu như tôi ngồi xuống với các bạn and you share an idea with me and I share an idea with you, và rồi bạn chia sẻ ý tưởng với tôi chia sẻ ý tưởng với bạn. now we begin to have maybe two ideas. Thế thì bây giờ có thể chúng ta bắt đầu có 2 ý tưởng. When you bring your team around you and they all begin to share ideas, Nhưng mà khi mà bạn tụ tập toàn bộ cái đội nhóm của bạn lại và tất cả mọi người bắt đầu chia sẻ ý tưởng, that's how you get a great idea. đấy là cách để bạn có một cái ý tưởng tuyệt vời. Great ideas are not birthed by themselves. Những ý tưởng tuyệt vời không tự nhiên sinh ra. So the relational leader walks slowly through the crowd, asks questions, shares, listens, and then leads. Một người lãnh đạo theo quan hệ là gì? Là một người đi chậm rãi qua đám đông, đặt câu hỏi, nghe, hiểu, chia sẻ, nhận phản hồi, hiểu biết hết rồi thì mới lãnh đạo. Level number 3. Độ 3. The third level is what I call the production level. Ở cấp độ thứ 3 của người lãnh đạo tôi gọi là cấp độ sản xuất.
This is where the leader increases his or her influence because they're very successful in building and bringing a return to the company. Và đây là lúc mà người lãnh đạo, anh ấy hoặc chị ấy xây dựng được cái danh tiếng, cái uy tín của mình, bởi vì họ có khả năng đưa về cái lợi nhuận, cái doanh số tốt nhất cho công ty. They're producers, they're builders. They increase the bottom line. Họ là những nhà sản xuất, là những người xây dựng, là những người nâng tầm cái chuẩn tối thiểu của công ty lên. Now let's stop and think about this level 3 leader for a moment. Thế thì chúng ta hãy dừng một khoảnh khắc để nghĩ sâu hơn về người lãnh đạo cấp 3 này nào. The credibility that you have as a leader is totally dependent upon you to be successful. Vậy thì cái uy tín, cái danh vọng của bạn với tư cách là một người lãnh đạo nó hoàn toàn phụ thuộc vào khả năng thành công của bạn. It's possible to be a level 1 leader and have a position but not be able to lead at all. Hoàn toàn có thể để chúng ta chỉ đơn giản là một người lãnh đạo cấp 1 có chức có vụ nhưng mà chúng ta chẳng có khả năng lãnh đạo. It's even possible to be a level 2 leader and get along well with people but still not be able to lead well. Chúng ta có thể là một người lãnh đạo cấp 2, có thể là chúng ta rất hòa đồng, hài hòa với tất cả mọi người nhưng mà vẫn không thể lãnh đạo tốt được. But it's level 3 that gives you and me credibility to lead others. Mà phải từ là cấp 3 trở lên nó mới bắt đầu cho bạn cái uy tín để mà dẫn dắt người khác. People want to follow successful people. Người ta chỉ muốn đi theo những người thành công mà thôi. If you have financial problems, you're not going to want to follow a leader that's gone bankrupt. Chúng ta nếu như đang có những vấn đề về tài chính, tất nhiên chúng ta chẳng muốn đi theo một người lãnh đạo mà sắp phá sản đúng không nào? If you have marriage problems, you don't want to listen to somebody that's had 3 divorces. Chúng ta mà có vấn đề về hôn nhân thì làm sao mà chúng ta lại muốn nghe lời khuyên từ một người đã từng ly dị 3 lần cơ chứ? Followers migrate very quickly to people that can improve their life, make them better, and show them how to be successful. Những người theo sau, họ có thể chuyển phe rất nhanh, họ chỉ muốn lựa chọn những người nào mà tạo ra lợi ích cho họ, chỉ đường dẫn lối cho họ những lời khuyên, những ý tưởng để mà họ có thể cải thiện cuộc sống của họ lên. And I can only show you how to be successful if I've succeeded myself. Và tôi chỉ có thể chỉ cho bạn cách để thành công nếu như bản thân tôi đã thành công. I tell leaders that they know that they have began to be successful in their leadership when they can look at their people and with great confidence say to them, follow me. Và tôi nói rằng là một người lãnh đạo họ chỉ biết rằng họ đã thành công khi mà họ nhìn vào đôi mắt của những nhân sự dưới trướng mình và bằng một cách tự tin nhất họ nói rằng hãy đi theo tôi. Now that's a powerful leader. Và đấy mới là một người lãnh đạo uy lực. Because leadership is visual. People do what people see, not what they hear. So therefore, when I am a visual leader and I show my people the way, now all of a sudden they have clarity to go the same way. Bởi vì lãnh đạo nó là về cái mà người ta nhìn thấy, chứ không phải là cái người ta nghe được không thôi. Chính vì vậy, khi mà là người lãnh đạo thì tôi phải chỉ đường dẫn lối, thể hiện cho được những người nhân viên của tôi thấy tôi đã thành công và họ đi theo tôi, họ cũng sẽ đạt được điều tương tự như thế nào. Leaders at level number 3 create momentum. Người lãnh đạo ở level 3 là những người tạo ra được cái đà. Because when an organization is doing well, making a profit, when it's succeeding, there's a momentum that goes along with that success. Thế thì khi mà một tổ chức, một tập thể họ thành công, họ phát triển tốt được thì đi theo cái thành công, đi theo sự phát triển tích cực đấy, nó có một cái đà để mà tiến tới. And level 3 leaders know that momentum, that success will solve 80% of the problems that the company has. Và một người lãnh đạo giỏi là một người lãnh đạo họ biết rằng là cái đà đi theo sự thành công, cái đà đi theo cái sự phát triển đấy, nó sẽ giải quyết được 80% tất cả những vấn đề mà một công ty, một tổ chức có thể gặp. I've often said managers try to solve problems, but leaders try to create momentum.
thì tôi thường nói rằng là những người quản lý là những người cố gắng giải quyết vấn đề, còn những người lãnh đạo là những người cố tạo ra cái đà cho cả tập thể. If a train is going down a track at 55 miles an hour, Nếu như một chiếc tàu hỏa nó đang chạy trên đường ray với cái tốc độ 80 cây số một giờ, and there's a concrete steel reinforced barrier on that track, và trên cái đường ray đấy nó có một bức tường bê tông cốt thép được củng cố vững chãi nằm chắn ngang. going 55 miles an hour, that train will hit that obstacle, that barrier, and smash it and keep on going. Và nếu như đang chạy ở cái tốc độ ít nhất là 55 dặm một giờ như vậy thì chiếc tàu hỏa này nó sẽ đập tan tất cả những cái chướng ngại như thế và cứ tiếp tục phăm phăm tiến về phía trước. And the only reason it can do that is because it has momentum with it. Và lý do duy nhất nó có thể làm được điều này là bởi vì kèm theo chiếc tàu này nó có cái đà để chạy. That same train, if it's not moving at all, stopped completely dead on the tracks. Và chiếc tàu đấy nếu như mà nó đang gần như không di chuyển thì nó sẽ bị dừng lại bởi chướng ngại vật này ngay và lập tức. If you put a 1-inch block in front of the driving wheels of that train, it can't even get started. Nếu như mà chiếc tàu đang dừng lại thì chúng ta chỉ cần để một bức tường dày khoảng 3 cm trước bên mũi tàu này thôi, thậm chí nó còn không bắt đầu chạy được cơ. The reason is it has no momentum. Lý do là bởi vì nó không có cái đà. See, without momentum, a 1-inch problem can keep you from getting started. Các bạn thấy đấy, nếu như không có cái đà sẵn rồi thì một cái vấn đề dày 3 phân thôi nó cũng có thể ngăn cản bạn tiến về phía trước. With momentum, a 5-foot thick concrete steel reinforced problem, you smash it out of the way and you keep going. Và trong khi đấy, nếu chúng ta có cái đà tiến về phía trước rồi thì một bức tường dày 1,5 mét đứng trước mặt bạn thì các bạn sẽ đâm tan nó ra và vẫn phăm phăm tiến về phía trước. So it's not the size of the problem, it's the speed of the momentum that makes a difference. Thế thì nó không phải là về cái kích thước của vấn đề mà là cái kích thước của cái đà bạn đang có, nó sẽ quyết định rất nhiều thành tựu. At level 3, leaders are successful and they have results and they produce. And so therefore, the environment in their leadership is usually quite positive and filled with momentum. Và người lãnh đạo mà đạt đến cái level 3 là những người mà họ đã chứng minh khả năng, đã tạo ra hiệu quả, đã đem về cái thành tựu cho công ty. Chính vì thế cái môi trường lãnh đạo xung quanh của họ thường nó rất là tích cực. Let's go to level 4. Chúng ta bước sang level 4 nào. But let's review. The lowest level is the position level. That's where we get just a title. Thế thì bây giờ chúng ta ôn tập lại nha. Thế thì cái ở mức độ 4 là và những cái mức độ trước nó đầu tiên nó chỉ là cái mức độ về theo vị trí, theo chức vụ mà thôi. But we increase our influence at level 2 when we begin to relate well with people. So we not only have a position of leadership, but the people like us to be in that position. Và cấp độ 2 chúng ta bắt đầu cải thiện mối quan hệ với những người ở xung quanh. Chúng ta bắt đầu hiểu biết về họ hơn và dần dần họ không những là họ xem chúng ta là lãnh đạo bởi vì chúng ta ngồi ở chức vụ đấy, mà là họ thích và họ muốn chúng ta ngồi ở chức vụ đấy. And level number 4 is where we produce, get results, build, and are successful. Và ở mức độ thứ 3 là chúng ta bắt đầu sản xuất, chúng ta bắt đầu kinh doanh và chúng ta đem được kết quả, đem được doanh thu, đem được lợi nhuận về. But level number 4, this is the level that I want to get you on. Còn đây là cái mức độ mà tôi muốn đưa các bạn đến đây này. If you were in an auditorium with people around you right now, I would say to you, nếu mà bạn đang ngồi trong một khán phòng có những người xung quanh, tôi sẽ nói với các bạn rằng, look at the person sitting beside you and say, you want to be a level 4 leader. Hãy nhìn vào cái người ngồi bên cạnh bạn và nói với họ rằng bạn muốn trở thành người lãnh đạo cấp 4. If you happen to be in a room right now with someone else, just look at them and say, you want to be a level 4 leader. Nếu như bạn đang ngồi trong phòng và có một người bên cạnh bạn thì hãy nhìn vào họ và nói, bạn muốn trở thành người lãnh đạo cấp 4. So let's talk about it. Thế thì chúng ta nói về điều này nào.
The level 4 leader focuses on developing people around him or around her. They develop people. Người lãnh đạo cấp 4 là người tập trung vào việc phát triển những nhân sự xung quanh anh ấy hoặc chị ấy. Họ tập trung vào việc phát triển nhân sự. And this sets them apart and makes them very unique. Chính điều này làm cho họ trở nên khác biệt và làm cho họ trở nên vô cùng độc đáo. For example, if I'm a level 3 leader and I produce success and bring a return, all I do for the company is add. Thế thì nếu như giả sử tôi đã là một người lãnh đạo tuyệt vời rồi, tôi có sản xuất, tôi đem lại thành công, đem lại lợi nhuận, thì tất cả những gì tôi làm cho công ty là tôi chỉ mới cộng thêm vào thôi. But at level number 4, if I develop other people and equip and train them, now all of a sudden I start multiplying. Tuy nhiên nếu tôi ở cấp 4, khi mà tôi bắt đầu phát triển nhân sự, tôi truyền tải kiến thức và kinh nghiệm và kỹ năng cho họ, thì bất chợt tự nhiên bây giờ những gì tôi làm với công ty không phải cộng nữa mà nó bắt đầu thành phép tính nhân. I do my best every day to be a level 4 leader. Tôi làm hết sức mình mỗi ngày để trở thành một người lãnh đạo cấp 4. My leadership life goal is to add value to leaders who multiply value to others. Thì cái mục tiêu của tôi trong lãnh đạo trong cuộc sống đó là tôi luôn luôn trao giá trị, kỹ năng và kiến thức cho người khác, để rồi tôi trở thành một người lãnh đạo không chỉ cộng thêm giá trị mà là tôi nhân ra giá trị. And that is a level 4 leader. Và đấy là người lãnh đạo cấp 4. So I would like to challenge you as you think of developing your leadership influence. Thế thì tôi muốn thách thức bạn một chút trong khi các bạn nghĩ đến việc phát triển tầm ảnh hưởng của mình với tư cách là người lãnh đạo. To become committed to training and equipping people. Đó là hãy cam kết với việc đào tạo và cập nhật kiến thức cho nhân sự. Last week I was in Miami and I was doing a large virtual conference for about 20,000 leaders. Và tuần trước tôi ở Miami và tôi có một cái hội thảo lớn với khoảng gần 20.000 lãnh đạo ở đấy. And I was in the leader's office and he showed me the goals of the staff. Và tôi ở văn phòng của người lãnh đạo đấy và anh ấy cho tôi xem cái mục tiêu của những nhân viên. And one of them was replace yourself. Và một trong những cái mục tiêu đấy đó là thay thế vị trí của chính bạn. And I pointed to that and I congratulated him and I said, I'm with a lot of companies and seldom do I ever see a stated goal for staff members to replace themselves. Và tôi đã làm tôi rất bất ngờ bởi vì tôi đã làm việc rất nhiều công ty mà tôi thấy rất hiếm khi nào một người lãnh đạo họ lại đặt một trong những mục tiêu cho nhân viên của họ đó là thay thế vị trí của người lãnh đạo để đi. For myself, I have always worked hard at replacing myself and working myself out of a job. Với cá nhân tôi luôn luôn làm việc hết sức mình để mà tìm kiếm người thay thế của mình và làm thế nào đấy để mà tôi có thể thoát ra khỏi công việc. And for all of my staff, I'm always asking them the same question. Who are you training? Who are you equipping to replace you? Và với nhân viên của tôi luôn luôn hỏi họ là rằng các bạn đang đào tạo ai và các bạn đang huấn luyện ai để thay thế vị trí của bạn. That is a very important question because đấy là một câu hỏi quan trọng bởi vì sao? Companies only grow when they develop more leaders. Và công ty chỉ có thể phát triển khi mà họ phát triển ra, đào tạo ra nhiều người lãnh đạo hơn. In fact, I would often tell my staff, work yourself out of a job. Find somebody, train them to do what you can do, work yourself out of a job. And I said, if you do that, I'll give you another job. Và tôi luôn nói rằng là nếu như các bạn có thể huấn luyện, đào tạo ra một nhân sự đủ tốt, đủ giỏi để mà thay thế được vị trí của bạn, yên tâm đi, nếu bạn làm được như vậy, tôi sẽ cho bạn một công việc khác ngay. I have one staff member that has worked himself out of 11 jobs in our company. Tôi có một nhân viên, họ đã tự mình làm cho bản thân mất việc khỏi 11 vị trí khác nhau trong công ty. And every time he finds somebody, trains them and equips them and turns the job over to them, I bring him in and I say, okay, I'm going to give you another job, and off he goes. And he keeps developing leaders for me. Và mỗi khi mà anh ấy đào tạo hoàn thành một nhân sự đủ khả năng để thay thế vị trí của anh ấy bước vào văn phòng tôi và tôi nói,
Ok, làm tốt lắm, bây giờ tôi cho cậu sang một vị trí khác. Và cứ như vậy anh ấy sang vị trí khác và bắt đầu lại công cuộc đấy từ đầu, và liên tục anh ấy liên tục sản xuất ra những người lãnh đạo cho công ty tôi. For 50 years, I've taught leadership, written on leadership, spoken on listen, for 50 years I've been in the leadership field, and not one time have I ever gone to a company and they said to me, "We have too many good leaders in our company." Never. Đã 50 năm trời tôi làm việc trong ngành về giáo dục lãnh đạo. Tôi viết sách, tôi dạy dỗ, tôi tổ chức hội thảo và tôi đi đến từng công ty, tôi tổ chức đào tạo chuyên sâu. Nhưng chưa bao giờ tôi gặp bất kỳ một công ty nào mà bảo với tôi rằng là chúng tôi đang có một vấn đề là chúng tôi có nhiều lãnh đạo tốt quá. Chưa bao giờ cả. Organizations are always looking for more leaders and they're looking for better leaders. Các tổ chức luôn luôn không ngừng tìm kiếm nhiều người lãnh đạo hơn và tìm kiếm những lãnh đạo tốt hơn. So I have developed a culture, and I want to encourage you to do the same in your organization, of men and women replacing themselves by equipping someone else to do their job so that they can go do something else. Và tôi nói là những người lãnh đạo tuyệt vời là những người mà ở vị trí của họ sẵn sàng đào tạo kiến thức, kỹ năng để mà những người ở dưới có khả năng sớm nhất thay thế vị trí của họ, để giải phóng họ ra khỏi vị trí đấy, để họ có thể bước lên cho vị trí cao hơn, làm một công việc vĩ mô hơn. I have the largest equipping organization in the world. Tôi có một cái tổ chức lớn nhất thế giới. We've equipped over 5 million leaders in every country of the world. Chúng tôi trang bị 5 triệu lãnh đạo ở bất kỳ quốc gia nào trên thế giới. And there is a 5-step process of equipping other people so that you can reproduce and replace yourself. Thế thì có 5 bước trong quá trình trang bị kiến thức cho người khác để mà bạn có thể nhân bản và thay thế chính bản thân mình. So let me give you those 5 steps, and I want you to write them down. They're simple, they're practical, but they really work. Đây là một quy trình 5 bước, nó rất đơn giản nhưng nó thật sự hữu hiệu và hiệu quả. Step 1, I do it. Nhất, tự tôi làm. All equipping begins with me being able to do well what I want to train and equip others to do. Như tất cả quá trình trang bị kiến thức và kỹ năng này, nó bắt đầu bằng việc cá nhân tôi phải làm thật tốt cái việc mà tôi muốn dạy, muốn bảo người khác học cách làm. So equipping doesn't begin with me telling you what to do. Equipping begins with me doing it myself very successfully. Thế thì trang bị kiến thức cho nhân viên không bắt đầu từ việc bảo họ làm gì, mà nó bắt đầu từ việc chính bản thân tôi cũng như bản thân các bạn phải làm thật tốt cái việc bạn muốn dạy cho họ. So step 1, I do it. Thì bước 1 là tự tôi làm. Step 2, I do it and you are with me. Là tôi làm việc đấy và bạn song hành cùng tôi. This is what I call the power of proximity. Đây là tôi gọi là sức mạnh của sự thân cận. The best equipping is done when somebody is with you so that they are able to experience what you experience. Cái việc mà người ta có thể học tốt nhất, cụ thể nhất, đó là họ ở ngay cạnh bạn, sâu sát ngay sát bạn để mà có thể được trải nghiệm tất cả những gì chính bạn trải nghiệm. So I take you with me. Thế là tôi đưa bạn đi cùng tôi. And you watch me perform a task that I'm going to equip you to perform. Và bạn sẽ được quan sát tôi thực hiện một công việc mà tôi muốn trang bị kiến thức, kỹ năng, kinh nghiệm đấy cho bạn để bạn làm. You watch me connect with the people that I'm going to ask you to connect with. Tôi cho bạn xem cái cách tôi kết nối với những người mà tôi muốn bạn kết nối với. And as we do this experience together, I give you opportunity to ask questions so that you not only see me do it well, but you understand how I do it well. Và trong quá trình này thì tôi cho phép các bạn đặt câu hỏi với tôi để rồi các bạn không chỉ quan sát được là tôi làm cái gì mà còn có thể hỏi để hiểu rõ cách tôi làm điều đấy ra sao. So step 2 is I do it and you're with me. Thế thì bước 2
là tôi làm việc đấy và bạn ở cạnh tôi. Step 3 is you do it and I'm with you. Bước thứ 3 đó là bạn làm việc đấy và tôi ở cạnh bạn. There comes a time when you've watched me do it long enough and you've asked me questions that I give the ball to you and say, okay, it's your turn. Now I'm going to coach you. Và sau khi mà bạn ở cạnh tôi, bạn xem tôi làm, bạn hỏi tôi cách làm rồi, thì sẽ đến một lúc tôi giao quả bóng cho bạn và bảo rằng bây giờ đến lượt bạn làm và tôi sẽ huấn luyện bạn. This is always an exciting time for me in the training process because when I get to watch you do what you have watched me, I very quickly know and understand how well I've taught you. Bởi vì nó là một điều rất là thú vị, bởi vì sau khi mà bạn quan sát tôi, hỏi tôi xong rồi, tôi được quan sát cách bạn làm những gì mà bạn đã quan sát từ tôi, thì tôi sẽ hiểu được rằng là tôi đã đào tạo, tôi đã chỉ dạy bạn tốt hay không tốt như thế nào. And the only way that you could be a better leader is to practice leadership. So in this stage of equipping, you're now practicing something that you've learned from me. Vậy thì cái cách duy nhất để bạn trở thành lãnh đạo là bạn phải thực hành tập luyện thật nhiều. Thế thì ở trong cái bước này, trong giai đoạn trang bị kiến thức, là bạn đang tập luyện thực hành những gì bạn học từ tôi. And as I watch you, I coach you, I improve you, I help you see how you can do it better. Thế thì trong quá trình mà tôi huấn luyện bạn, tôi quan sát bạn, tôi xem là bạn làm thế nào, tôi chỉ dẫn cho bạn làm thế nào tốt hơn. By the way, today, I have done this with 5 different people on my team. Sorry, can you repeat that? That's okay, no problem. I have today done this equipping I'm teaching you to do with 5 people on my team. Thế thì theo tôi trong ngày hôm nay, tôi đã làm xong và dạy cho các bạn những cái về trang bị kiến thức này với 5 người trong đội nhóm của tôi. I have one lady that I'm teaching how to write. Tôi có một người phụ nữ mà tôi chỉ cho chị ấy cách viết như thế nào. So she daily submits writing projects to me, which I look at and I help her understand how to become better and upgrade her giftedness and skill in writing. Và hàng ngày thì cô ấy sẽ có những cái bài viết gửi đến cho tôi, thì tôi xem vào đấy, tôi đánh giá, tôi phản hồi lại với cô ấy để mà cô ấy có thể liên tục cải thiện cái kỹ năng, cái thiên phú của mình trong việc viết lách. The second person I have equipped today is one that I'm mentoring in the area of decision making. Và người thứ hai mà tôi đã trang bị trong ngày hôm nay, đó là một người mà tôi đã cố vấn rất nhiều về lĩnh vực là học cách đưa ra quyết định. So last week I gave him an assignment and I have been watching him over the last few days show me how he is making decisions based on the project that I gave him. Thế thì vài ngày trước tôi huấn luyện anh ấy về điều này, và xong rồi tôi bắt đầu quan sát anh ấy, xem anh ấy làm tiếp thu kiến thức như thế nào, đã làm những gì, làm ra sao dựa trên cái dự án mà tôi giao cho anh ấy. Every day of my life, I'm equipping people. Tôi đều đang trang bị kiến thức cho người khác. And there's been a standard principle that I have followed that allows me to be very successful in equipping people. I'm going to give it to you right now. Và có một cái quy định tiêu chuẩn của chính tôi, quy tắc tiêu chuẩn của chính tôi trong việc truyền kiến thức cũng như là trang bị kỹ năng cho mọi người, và mà nó làm cho tôi trở nên thành công như ngày hôm nay. Và ngay bây giờ tôi sẽ trao nó cho các bạn. Here it is. Đây. Don't miss this. Đừng bỏ lỡ nó. Never do your work alone. Đừng bao giờ làm công việc của mình một mình. You say, John, what do you mean never do my work alone? Bạn nói, John ơi, ý ông là sao khi mà bảo là đừng bao giờ làm công việc của tôi một mình? What I mean is never do your work alone. Ý tôi là đừng bao giờ làm công việc của bạn một mình. Everything I do, I have other people involved with me while I do it. Tất cả những gì tôi làm, tôi có những người khác tham gia cùng tôi khi tôi làm.
Now, I live hundreds of miles away from most of my companies. Thế thì tôi sống cách xa đa số các cái công ty của tôi hàng trăm dặm. But we're on the phone every day. Nhưng mỗi ngày chúng tôi đều gọi điện cho nhau. And we're constantly talking about what I'm teaching them. Và chúng tôi liên tục nói đến cái việc là những cái mà tôi đang dạy cho họ. And we're constantly working together to improve each other. Và chúng tôi làm việc không ngừng để liên tục cải thiện lẫn nhau. Stage 3 of equipping is a key stage to be successful. Cái giai đoạn thứ 3 trong các bước trang bị này, nó là cái bước quan trọng để mà trở nên thành công. Let's review quickly. Chúng ta ôn tập nhanh nào. Step 1 of equipping, I do it. Bước 1 trong trang bị, tự tôi làm. Step 2 of equipping, I do it, you're with me. Bước 2, tôi làm, bạn ở cạnh tôi. Step 3 of equipping, you do it, I'm with you. Bước 3, bạn làm, tôi ở cạnh bạn. Step 4. Bước 4, you do it. là tự bạn làm. There comes a time when you've learned how to do it. Sẽ đến một thời điểm mà bạn đã học được cách làm như thế nào rồi. You don't need me. Bạn không cần tôi nữa. This is another real graduation happy day in equipping. Gần như nó đây là một cái ngày vui vẻ, một ngày lễ tốt nghiệp trọng đại trong cái quá trình trang bị này. Now you're able to take what I do and you're able to do it yourself. Bây giờ bạn đã có khả năng làm những gì tôi làm và tự bạn làm được rồi. But there's one more step of equipping that's absolutely magic. Nhưng mà còn một bước nữa trong quá trình trang bị này và phép nhiệm màu của nó là tuyệt đối. And 99% of the companies, they miss this last step. Và 99% các công ty họ bỏ lỡ bước thứ 5 này. They stop at step 4. Họ toàn dừng lại ở bước thứ 4 thôi. I don't want you to do it. I want you to have 5 steps in your equipping process. Tôi không muốn các bạn làm như vậy. Tôi muốn các bạn phải có 5 bước trong quá trình trang bị của mình. And step 5, this is where the magic begins. So as you're taking notes, and I'm loving watching you do this, just make sure you realize step 5 is where the magic begins. Đấy, thế thì tôi rất là thích khi mà tôi nhìn thấy tất cả các bạn đang ghi chú liên tục như thế này. Thì tôi muốn trong cái ghi chú cái này, các bạn hãy nhớ ghi vào bước 5 là nơi phép màu xảy ra. Step 5. Bước 5. After you do it, step 5 is you do it and take someone with you. Bước thứ 5 đó là sau khi tự bạn làm được rồi thì ở bước thứ 5 này là bạn làm, tự mình làm và đưa một người đi theo. In other words, when we begin equipping, khi chúng ta bắt đầu trang bị, I will not start training you until you have the understanding that you are to turn around and train someone else after I've trained you. Tôi sẽ không bắt đầu đào tạo bạn cho đến khi bạn phải thẩm thấu và hiểu rõ trong đầu mình rằng là ngay sau khi tôi đào tạo bạn xong, bạn sẽ quay đầu lại và tiếp tục bước tiếp cái bước như tôi đã làm, đó là tiếp tục trang bị kiến thức và đào tạo người kế tiếp. It's the difference between addition and multiplication. Đó chính là sự khác biệt giữa việc cộng thêm và nhân lên. If I train you, but I don't expect you to pass it on, I add. Nếu như tôi chỉ đào tạo bạn mà không hề trông chờ việc bạn truyền tải tiếp kiến thức này đi thì tôi chỉ đơn giản là cộng thêm một người thôi. But if I train you and I expect you to train someone else, now we start multiplying in our organization. Nhưng mà nếu tôi đào tạo bạn và tôi trông chờ vào việc bạn sẽ đào tạo một người khác thì bây giờ tổ chức của chúng ta bắt đầu nhân bản rồi đây. Which brings me to a very important teaching as a level 4 leader that I just have started working on, and I want to pass it on to you. You're like the first people that I've taught this to. Và nó đưa tôi đến cái kiến thức tại sao mà làm người lãnh đạo nó quan trọng như thế này, và tôi muốn truyền tải điều này đến với các bạn, và các bạn là một trong những người đầu tiên mà được nhận kiến thức này từ tôi. So when I begin to equip somebody,
I have what I call upfront expectations with them before we begin. Thế thì khi mà tôi bắt đầu đào tạo, tôi bắt đầu truyền tải kiến thức cho mọi người, thì tôi luôn luôn có những cái kỳ vọng nói trước, nói rõ cho họ biết tôi kỳ vọng từ họ những cái gì. I have me expectations, I have you expectations, and I have we expectations. Tôi có cái kỳ vọng từ tôi, kỳ vọng từ bạn và kỳ vọng từ chúng ta. And I begin with we expectations. Và tôi bắt đầu với cái kỳ vọng từ chúng ta. So if I was getting ready to mentor and equip you, I would sit you down and I would say something like this. Và nếu như mà tôi đã sẵn sàng để mà đào tạo, để mà cố vấn, để mà truyền tải kiến thức cho bạn, thì tôi sẽ bảo các bạn vào phòng ngồi xuống và tôi sẽ nói với bạn những điều như sau. As we start this equipping journey, I want you to share with me what's important to you, and I'll share with you what's important to me. Khi mà chúng ta bắt đầu cái hành trình trang bị này, tôi muốn bạn hãy chia sẻ với tôi điều gì với bạn là quan trọng, và cá nhân tôi cũng chia sẻ với bạn điều gì là quan trọng với tôi. We have an upfront understanding, so there's not a misunderstanding. Chúng ta hiểu nhau trước để rồi nó không có bất kỳ cái hiểu nhầm nào diễn ra. And in sharing these expectations, here's what I always say. Thế thì và trong cái việc chia sẻ những cái kỳ vọng này, cái tôi luôn nói là gì? This equipping mentoring relationship ought to be a plus for both of us. Cái mối quan hệ mà dạy dỗ, trang bị, truyền tải kiến thức này, nó nên là một dấu cộng cho cả hai ta. It ought to make you better. It ought to make me better. Nó nên làm bạn tốt hơn và nó nên làm tôi tốt hơn. If that's not happening, we stop. Nếu chuyện đấy đang không xảy ra, chúng ta ngừng lại. So we begin this journey understanding that we are both to add value to each other, and this isn't just one person helping another person without any return. Và chúng ta bắt đầu quá trình này bằng cách hiểu được rằng là hai chúng ta trao đổi giá trị cho nhau, chứ không phải đây là một quá trình một chiều mà ở đấy một người thêm giá trị và trao quyền lợi cho một người còn lại không thôi. Then I would share with you what I call you expectations, what I expect from you in this mentoring relationship. Và sau đấy tôi chia sẻ cái mà tôi gọi là cái kỳ vọng từ bạn, những điều mà tôi kỳ vọng từ bạn, những cái mà tôi muốn phải thấy từ bạn trong cái quá trình dạy dỗ truyền tải này. And I would say things like, I expect you to set the agenda. Tôi sẽ nói những cái giống như là tôi kỳ vọng bạn sẽ thiết lập lịch trình. I expect you to come prepared. Tôi kỳ vọng là bạn sẽ bước vào buổi học đầy đủ chuẩn bị. I expect you to learn, but even more important than learning, I expect you to improve on what you've learned. Tôi trông chờ vào việc bạn học, và quan trọng hơn nữa là tôi trông chờ vào việc bạn cải thiện dựa trên những gì bạn được học. I was mentoring a young man recently, and this is a story that I want to just quickly share. Và gần đây tôi có đào tạo một cậu trai trẻ, và đây là một câu chuyện mà tôi muốn nhanh chóng chia sẻ với các bạn. He had much promise, but I shared with him what I expected from him, and so at our next visit, this is what he told me. Thế thì cậu ấy có rất nhiều triển vọng hứa hẹn, nhưng mà tôi chia sẻ những gì tôi trông chờ từ cậu ấy, và ở buổi ghé thăm tiếp theo, những gì cậu ấy nói với tôi như sau. He said, John, when we were together last time, this is what you said. Cậu ấy nói với tôi rằng là ông John ơi, lần trước chúng ta ở cùng nhau thì đây là những điều ông đã nói với tôi. This is what I heard. Tôi đã nghe được những điều như sau. This is what I did. Tôi đã làm những điều như sau. Did I do it right? Tôi có làm đúng hay chưa? Can I ask you some more questions? Tôi có đặt thêm một vài câu hỏi có được không? I've had a mentoring relationship with that gentleman for 20 years. Và tôi có một mối quan hệ cố vấn thầy trò với cậu trai đấy trong 20 năm liền. It's because we started off right and he understood the expectations I had in him. Bởi vì chúng tôi bắt đầu bằng cách đúng đắn nhất, và cậu ấy hiểu rõ những cái kỳ vọng mà tôi có từ cậu ấy. And then I would share with you expectations that I will deliver for you, things that you could depend upon from me. Và tôi chia sẻ với các bạn những cái kỳ vọng mà bạn có thể có từ tôi, những cái mà bạn có thể trông chờ rằng tôi sẽ làm cho bạn.
Things such as I will always look out for your best interest, not mine. Những cái ví dụ như là tôi sẽ luôn luôn tìm kiếm và cố gắng bảo vệ cái lợi ích tốt nhất cho bạn chứ không phải lợi ích tốt nhất của tôi. Things such as you can trust me. I will never violate you as a person. Những cái như là bạn có thể tin tưởng tôi hoàn toàn, tôi sẽ không bao giờ vi phạm những cái mà làm ảnh hưởng đến bạn. Level 4 leaders understand to grow an organization, you have to grow people. Người lãnh đạo cấp 4 là những người hiểu được rằng muốn phát triển tập thể, bạn phải phát triển được nhân sự trong tập thể đó. That's why they create a growth culture within the company, so both men and women are constantly learning, improving, and growing. Đó là lý do vì sao họ tạo ra một cái văn hóa phát triển trong công ty, để rồi tất cả những người đàn ông, những người phụ nữ trong công ty, trong tập thể, họ liên tục không ngừng học tập, cải thiện bản thân. There's one more level of influence I want to briefly talk about, and that's the 5th level called the pinnacle level. Và tôi có một cái cấp độ nữa ở trong cái việc lãnh đạo này, và cái đấy là cái mức độ thứ 5 mà tôi muốn nói đến, nó là mức độ trung tâm. At this level, you have helped so many people for so long, you become bigger than life. Và ở mức độ này là bạn đã giúp được rất nhiều người trong một thời gian rất dài, để rồi bạn trở nên còn vĩ đại hơn chính cuộc sống này. Very few people make it to level number 5, and so I don't teach a lot about it. Và rất ít người đạt được đến level 5, vậy nên tôi không dạy quá nhiều về nó. Here's what I'll say. If you just do the 4 levels consistently well for many years, eventually you can get to level 5. Thế thì cái mà tôi sẽ nói là gì? Nếu như các bạn làm 4 cấp độ đầu đủ tốt, đủ lâu, thì cuối cùng các bạn sẽ đạt được đến cấp độ 5.